Hello anh em, mình vừa mới nhận được một món quà. Đây, một cái keypuller rất là xịn sò của Keo. Món quà này là từ một bạn reseller mà mình hay mua đồ của bạn ấy. Nó là hay thôi, thực ra là mua có 2 hay 3 lần gì đó không nhớ. Hoặc có thể là nhiều hơn một chút, mình không nhớ. À, Hôm qua tự nhiên đi tìm mấy cái keypuller đánh trứng này mà không thấy còn một cái nào ở nhà cả, trong khi trước đó là có tới 4-5 cái. Mình nhớ ra là để ở công ty một đống. à, mình chia sẻ một chút lý do mà mình có tới 4-5 cái keypuller bằng nhựa này nhưng mà mình không sử dụng, mà mình lại cứ phải sử dụng cái loại đánh trứng này. Lý do là như này. Đây anh em nhìn này. Ở đây là mình đang lắp bộ keycap của NG80 nhé, thì nó có thể là dễ nhổ. Đó, nó có thể là dễ nhổ. Nhưng nếu mà ở đây mình lắp một bộ keycap clone của một bộ keycap clone nào đấy thì là nó sẽ, nếu như mà nó khít thì nó rất là khó nhổ bằng cái này. à, Bấm xuống chưa chắc nó nhổ lên mà kiểu gì cũng trượt, tại vì hai cái cạnh này của nó này, hai cái cạnh này nó không được chắc lắm. Trong khi cái này của mình là loại tốt nhé, loại đi kèm cùng với lại các cái bộ keycap mà loại tốt đó. Mà cũng không được. Mấy cái này cũng là cái loại tốt này, cũng khó lắm, lúc được lúc không. Đó, mấy cái này thì còn dễ này, chứ còn mình mở lắp đây, mình lắp thử cho anh em xem luôn. Ví dụ mình lắp cái này đi, mình lắp cái Virtual World đi, Virtual Clone Cherry nhé. Đây, mình lắp thử anh em xem này. Đó, nó rất là khít, nó rất là chặt. Cái tiếp xúc với stem ấy, cái chân stem của cái keycap nó rất là chặt. Đây. Đó, không lên này. Này. Cái này lên này. Đó. Rất là chặt. Nói chung là có lúc được lúc không, kiểu thế. Đó, cho nên lý do là mình phải luôn luôn sử dụng lại đánh trứng là vì như vậy. Đánh trứng thì sao? Thì nó như này. Bây giờ mới bóc. Bây giờ mới bóc. Đây. Cái đánh trứng này thì khi mà ấn xuống như này. Đó. Thì nó sẽ, hai cái cạnh thép của nó sẽ đi vào sâu nhất, đi vào sát cái chân stem. Và lúc đó mình giật lên thì kiểu gì nó cũng sẽ lên, kể cả chặt đến đâu thì chặt. Đó. Kiểu gì cũng lên. Còn cái này thì là nó chỉ bám ở hai cái cạnh của keycap thôi. Đó, nhổ lên thì lúc được lúc không, chứ còn cái đánh trứng này thì nó vào sâu. Cho nên là xong rồi mình lại còn xoay chéo nó đi một cái như này. Đó, thì kiểu gì nó cũng lên. Đó, đấy là lý do mà mình thường xuyên sử dụng cái keypuller đánh trứng này. Ok. Quay trở lại với món đồ chơi xịn sò này, món quà xịn sò này. Lần đầu tiên mình thấy một cái keypuller mà nhìn nó hoành tráng như này. Nó có tới đâu rồi? Nó có tới ba cái switch. Đó. Ở trên đỉnh này, hai bên. Đây là switch Cabox wire nha anh em. Cabox wire là switch là switch Licky. Mình đã từng có một video sao test anh em nghe về cái switch này rồi. Đó. Rất là đã. Cái chức năng này chắc là nó để test keycap, đúng không? Test keycap. Không biết là có tháo được cái switch ra không, nhưng mà cứ thử lắp keycap lên trước ấy. Đây, test keycap. Đó, ví dụ anh em có keycap nào muốn nghe cái âm thanh nó như nào thì mình lắp vào đây test, đúng không? Đó, hoặc là nhìn nó đẹp đẹp. Đó. Không biết là có tháo được cái switch ra không. Hình như là tháo được switch. Hình như tháo được ạ. Để mình thử tháo một cái switch ra xem có được không. Nếu được thì là quá ngon, bởi vì mình có thể test luôn cả switch, đúng không? Có thể thay switch của hãng khác vào. Trước đó mình cứ nghĩ là nó hàn chặt vào đây rồi, bởi vì là cái keypuller này là của Keo mà, thì chắc dễ gì mà họ cho dùng switch hãng khác, đúng không? Thử phát xem nào. Ra ra anh em. Ok, như vậy là có thể thay được switch của hãng khác. Đó. Cái kia thì chắc cái bên này chắc lấy tay đẩy.
Rồi ra luôn. Rồi, ok chưa? Đó, như vậy là có thể lắp được hai cái switch của hãng khác vào đây để test thử nhá. Thử lấy gas nào, gas Pro Yuki Yellow, một bên là PTT main, đại đi ha. Rồi lắp keycap test. Dùng này luôn. Nghe đã phết. Rồi thử nhá, thử cả âm thanh nó sao nhá. Ý, nghe thóc phết đúng không? Gắt này. Âm khá trầm gọn đó. Ok, rất hay, rất tuyệt vời. Có thể sử dụng để test switch và keycap. Quá hay. Cái trên đỉnh này thì không biết là có tháo được không. Kệ đi, tháo được hai bên cũng là quá ngon này. Chắc phết, con gát chắc phết. Ok. Một món đồ chơi mà mình rất thích. Anh em nếu mà hay mua bán ở trên các chợ bàn phím cơ thì chắc là biết Trịnh Vĩnh Luân. Món quà này chính là của Trịnh Vĩnh Luân tặng cho mình. Xin cảm ơn Luân rất nhiều và nợ luôn một ân tình rồi. Sắp tới là bạn này có đồ gì là chắc chắn là mình sẽ ủng hộ. Đầu tiên là mình định không, thực sự là mình mong muốn là mình trả tiền cái này. Hôm qua mình hỏi bạn ấy là có bán cái keypuller đánh trứng này không, thì bạn ấy bảo là bạn ấy có, nhưng mà bạn ấy muốn tặng chứ bạn không bán. Mình bảo là không, mình thích mua cơ, chứ mình muốn mua, chứ mình cũng không thích xin. Thế nhưng mà lúc mà lấy thì nhất định bạn ấy không chịu lấy tiền. Giằng co một lúc thì cuối cùng là nhất định là bạn không chịu lấy. Thế là thôi, mình cũng đang cần, thế là mình xin bạn ấy luôn. Cảm ơn luôn rất nhiều. Có thể coi là một cái tri ân khách hàng cũng được. Một cái tri ân rất là xịn sò, rất tuyệt vời. Anh em nếu mà có mua switch, keycap hoặc là phụ kiện bàn phím thì có thể liên hệ Trịnh Vĩnh Luân. Mình sẽ để cái link Facebook của bạn ấy ở dưới cái bình luận của video này. Ok, giờ là có đồ chơi rồi, không dùng mấy cái kia nữa. Quên, mình chia sẻ thêm một lý do mà mình không sử dụng cái keypuller nhựa này là đây. Mình vừa chợt nhớ ra là vì mình vừa nhìn thấy cái keycap này. Đây, anh em nhìn này. Anh em sẽ thấy là nó có những cái vệt bẩn, vệt bám nhựa ở hai bên này. Là do mình sử dụng cái này mình nhổ lên. Đó. Mỗi lần mà hai cái đầu màu đen của cái keypuller này nó mài vào đây, xong nó nhổ lên. Và ví dụ nhổ được thì không sao, nhổ mãi không được thì kiểu gì nó cũng để lại một cái vệt đen ở hai bên như thế này. Đó, cho nên nếu mà anh em đang sử dụng cái keypuller nhựa mà màu đen thì anh em đừng dùng nó để nhổ keycap màu trắng. Đó, rất là nguy hiểm nhá. Nó sẽ để lại cái vệt màu trên này. Cái này thì mình nghĩ là chắc khó tẩy đó. Thử cồn xem có tẩy được không nhé. Đây cồn này. Hên quá, có đi nhá anh em. Đi rồi. Ok. Nhưng mà anh em cứ chú ý để đỡ phải tẩy mấy cái vết nhựa, mất thời gian. Ok. Cái này thì mình chắc là mình chưa tìm, nhưng mình không biết ở Việt Nam có bán hay không. Nếu có bán thì anh em cứ kiếm thử một cái về chơi cho nó lâu lâu, ví dụ buồn mình cầm mình bấm mấy cái này xả stress cũng được, nghe vui vui. Vui tai. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Xin chào tạm biệt anh em.